Bài thơ Trò chuyện với bến sông của Lưu Quang Vũ. Dòng sông phì nhiêu cuồn cuộn chảy phía xa, ta lâu lắm mới về nằm trên bãi. Áp xuống đất nồng mùi bùn, mùi cứt chim, mùi cỏ dại, bụi thải lại cây thỏm bóp khóm rện cơm, cỏ ấu leo đeo nụ trắng đung đưa. Ôi cái bến sông của tuổi thơ ta như một xứ xa xôi đầy bí mật. Gọng vó cứ nhịp ta ngơ ngác, cứ miệt mài xây tổ nhé hỡi kiến đen. Nơi đây ta thuộc trên bùn từng vết chân chim, thuộc gió những mùa vịt trời đẻ trứng, bay từng bầy toán đi trận mưa rào, xẻ đồng bộ nông giang rẻ vẫn lao sao. Còn quốc lủi vẫn như xưa nhút nhát, con mài mại, con rô phi, con cá tép, cùng bầy đuôi cờ bơi đi như chảy hội thủy cung. Ôi đây rồi, chuồn chuồn kim, chuồn chuồn kim, thân mỏng manh yếu đuối, xinh đẹp và kiêu kỳ như cô bạn tuổi thơ. 14 tuổi ta thầm yêu đắm đuối, nhưng chẳng nói ta như chàng dế trỗi, như sau mưa rào tổ mối đã tan hoang. Nhưng mối hãy về đây xây lại tổ, cả ánh ương cả chẫu chàng đó nữa, có bao giờ ta phụ chúng mày đâu. Chẳng lẽ ta không nghe được tiếng chúng mày sao? Chẳng lẽ ta đã đổi thay đến thế? Bước vào đời bao rối ren, bao rầu rĩ, chẳng lẽ ta không còn nhận ra tiếng chúng mày. Ôi bến sông nơi buồn rười bài ca, hoàng hôn trăng cứ hiện ra vàng ối, bầy đom đóm thắp đèn đi trong đêm tối. Hãy về đây với ta, cả chuột đồng, cả châu chấu ma. Châu chấu ma xưa ta từng hát hồi, dẫu xấu xí châu chấu đừng buồn tủi. Hãy về đây bạn tốt của ta ơi, ta yếu đuối quá rồi, ta chết mất thôi. Hỡi những tiếng rì rầm của những ngày xưa trong trắng, hãy đến với ta, ta cần an ủi lắm. Như cuộc đời cần những chuyện thần tiên. Bầy bướm lớn bay như ánh trăng đêm, đưa ta qua những bờ đầm cỏ dại, qua tuổi đời, qua cánh đồng xa ngái, tới một mùa nắng chói chảy phì nhiêu.